ici, vous avez une représentation de dessins techniques, hein, comme on les appelle les dessins techniques. Et ici, c'est le projet. Okay? Donc, si vous voulez juste expliquer ça. Ở đây các bạn có cái hình những cái dáng command, cái dáng người ha. Ở đây các bạn có những cái bản vẽ kỹ thuật. Donc, chaque fois quand on dessine les modèles, il y a toujours l'étape du dessin technique qui est très importante pour avoir quelque chose de communicant après vers la production. Mỗi lần mà các bạn thực hiện một cái bản vẽ, một cái mẫu thì bao giờ các bạn cái giai đoạn vẽ bản vẽ kỹ thuật cũng rất là quan trọng để sau đó các bạn có thể truyền tải ý tưởng của mình cho cái phòng sản xuất. Ça, c'est par exemple les dessins techniques d'une collection d'une de mes étudiantes japonaises. Ví dụ ở đây các bạn thấy cái này là bản vẽ kỹ thuật của một trong những học viên của tôi, người Nhật. Alors, si on voit dans la mini collection qui est ici, il y a une forme là qui est reprise ici, et ça c'est un début de déclinaison dans une collection. Và nếu như các bạn nhìn vào trong cái bộ sưu tập này thì các bạn thấy ở đây nó có một cái kiểu dáng mà bạn ấy sử dụng lại trong một cái bộ khác, và tất cả những cái này là một cái khởi đầu cho nguyên một cái bộ sưu tập của bạn ấy. Donc par exemple ici vous voyez des mêmes bases de taille cintrées, d'accord, avec des éclatements de volume ici ou là par exemple, ou là dans la veste. Ở đây giúp các bạn thấy là nó cùng chung một loạt là cái eo nó bó rất là nhỏ và những cái volume, ví dụ volume có thể ở đây hoặc là ở đây trong cái phần áo vest. Alors par après, vous pouvez par exemple, quand vous avez trouvé une forme comme celle-là, voyez, l'exploiter dans une veste ou dans une robe. Ça peut devenir le début d'une histoire qu'on raconte à travers une collection de vêtements. Các bạn thấy là sử dụng cái phần mà mở, cái phần volume ở trong cái áo vest hoặc là trong cái váy thì nó là một cái, các bạn có thể đưa vào một cái câu chuyện mới, một cái ý tưởng mới trong một cái bộ sưu tập của các bạn. Ok. Donc ici on a vu, ça c'est la phase qu'ils ont déjà commencé à faire, mais autant de recherches. Vous voyez là c'est plus gros. Ici on a l'impression qu'on a presque deux jambes. Ici le résultat est différent. Donc c'est important de chercher avant de, parce que ça prend moins de temps de chercher en dessin que de mettre tous les morceaux ensemble. D'accord? Các bạn thấy ở đây nó có với những cách sắp đặt khác nhau thì nó tạo ra những cái effect rất là khác nhau. Ví dụ đây thì nó làm cho to cái phần này lên. Ở đây thì mình cảm giác như là có hai cái chân, còn ở đây thì nó lại hoàn toàn khác nữa. Thì các bạn phải làm những cái nghiên cứu như vậy thật nhiều trên hình vẽ, bởi vì là như vậy các bạn sẽ đỡ tốn thời gian hơn rất là nhiều so với việc sắp xếp các mảnh vải với nhau. Ceux qui ont fait le workshop l'année dernière savent combien de temps ça met pour mettre les morceaux ensemble. Những cái bạn mà đã học năm ngoái cái workshop thì các bạn hiểu rõ là mất rất là tốn thời gian khi mà mình ghép vải lại với nhau. Ça prend beaucoup d'heures. Mất rất là nhiều giờ. Bon. Donc il faut mieux réfléchir en dessin. Như vậy là các bạn phải suy nghĩ thật kỹ trên cái hình vẽ trước đã. Alors, ici, je montre comment on peut faire un volume sans modifier le patron. Ở đây cô sẽ chỉ cái cách làm sao có thể tạo một cái volume mà không cần phải thay đổi cái patron. Ça, c'est par exemple un faux volume. Ví dụ như ở đây là một cái volume giả. Parce que là, à l'extrémité du modèle, on rajoute toute de la matière. Ví dụ như ở đây, ở cái đường viền của cái bộ này thì người ta thêm rất là nhiều một cái chất liệu khác ở đây. Un jeu de France. Đây là ví dụ trong cái phần kỹ thuật tôi miêu tả đây đó là cái français comme ça. Nhíu cái vải này. Si on fait une forme courbe comme ça, on a quelque chose de comme ça, c'est le volant. Nếu mà các bạn để cái giải này hình tròn như thế này thì các bạn sẽ tạo ra cái vous connaissez hình dáng như thế này. Et donc ici, c'est entre deux morceaux du patron que j'ai rajouté là l'effet, le même effet que là. Ở đây thì giữa hai cái mảnh vải này thì cô sẽ tạo một cùng cái effet với cả cái chất liệu giống như trên này, cái cách đó. Si ceci est très grand, par exemple, on peut tomber comme ça et refaire un volume. Mais ça ne modifie pas le patron. Nếu như mà cái này nó lớn thì nó có thể chùm ra ngoài và nó tạo thành cái volume khác nữa và nó cũng hoàn toàn không thay đổi cái patron này. D'accord?
Ça, c'est ce qu'on appelle l'application. Cái này là người ta gọi là ứng dụng. Hier, vous avez vu dans la vidéo de Thaïlande des applications. Ceux qui ont vu le Grand Prix, la collection rose du garçon, c'était aussi des applications. Donc, on peut appliquer des fleurs, on peut appliquer de l'origami, des pliages, on peut appliquer des rubans, plein de choses. Xin lỗi, chỗ đây không phải dịch ứng dụng mà là ghép lên cái váy đó. Ví dụ như các bạn nào mà hôm qua có xem các bạn qua có xem cái phim mà chiếu ở mấy cái bạn làm ở Thái Lan á, hoặc là những bạn nào có theo dõi cái giải Grand Prix thì cái người mà đạt giải cái bộ sưu tập màu hồng đó là các bạn ấy có sử dụng những cái ghép lên vải, ví dụ như áo, ví dụ như là ghép các bông hoa hoặc ghép các sợi băng lên. Beaucoup d'applications peut faire une poitrine comme ça. Beaucoup d'applications peut faire un volume aussi. Nếu mà các bạn ghép nhiều cái hoa lên, nhiều cái loại khác nhau lên ngực thì nó có thể tạo một ngực rất là lớn, hoặc là tạo một cái phần hông rất là lớn. Et on n'a toujours pas changé le patron, c'est le même patron. Và nó vẫn là cái patron cũ bạn, các bạn vẫn hoàn toàn không đụng đến cái patron hết. D'accord. Alors, maintenant, si on veut changer le volume, okay, il y a différentes manières de le faire, et ça devient un travail de technique. Nếu mà các bạn thực sự muốn thay đổi cái volume thì là nó sẽ có nhiều cái phương pháp để làm, cách để làm, và nó sẽ lúc đó nó là thực sự một cái khâu kỹ thuật. Et ça, c'est Samia, she's the winner. Và cái đó thì là cô Samia sẽ hướng dẫn các bạn. Cô là vô. Elle va vous montrer tout ça parce que, par exemple, pour avoir un effet de volume ici, hein, là elle va vous l'expliquer mieux que moi, on peut avoir... voilà. Oui, elle vous montrera comment faire une fois tout ça. qu'on aura décidé les croquis, quand j'en montrerai les moments venus. Alors là, il y a des mots qui existent en français, mais je ne sais pas s'ils existent en vietnamien, comme la quille, le godet, hein, toutes des choses comme ça. Je ne sais pas si ça existe, ça. Il y a des mots comme ça en vietnamien. Godet ou la quille, le godet, oui. Godet. Godet. Godet, non, mais on peut expliquer un autre. D'accord. Bien. Voilà. Donc, en avant, au travail, et qu'on arrive avant 13h. Avant 13h. D'accord. Thì nào các bạn